Hey, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của mình. Trong video clip ngày hôm nay thì mình sẽ giới thiệu lại và chia sẻ lại cho anh em về cái kiến thức trong trò chơi game Warpath liên quan đến sát thương và hỏa lực dựa trên cái câu hỏi của bạn Hồng Khanh Nguyễn ở trên diễn đàn Warpath Việt Nam. Ok. Rồi thì đây là một trong số những câu hỏi mà diễn ra rất phổ biến của rất nhiều người chơi khi chúng ta bắt đầu chơi cái trò chơi game này. Và cái câu hỏi này nhận được bởi vì sao chúng ta có những cái sĩ quan liên quan đến các loại kỹ năng khác nhau. Có những sĩ quan thì tăng về sát thương, phần dam buff, nhưng có những cái sĩ quan thì tăng về hỏa lực. Vậy thì đâu là sự khác biệt giữa hai cái loại hiệu ứng có lợi này, và cái nào là cái mà chúng ta nên đầu tư? Ok. Rồi, thế thì để hiểu về sát thương và thế thì để hiểu về sát thương và hỏa lực là như thế nào thì có lẽ chúng ta sẽ cùng nhau xem ở trong cái phần chỉ số của đơn vị. Ở đây mình lấy một đơn vị là trực thăng của Đảng Trật tự với cái chỉ số hỏa lực nó ghi là 14,6 triệu. Thì khi mà chúng ta kích vào cái biểu tượng này, nó sẽ mô tả cho chúng ta những cái chỉ số gốc cơ bản, hoặc là bạn cũng có thể nhấn vào cái nút attribute ở đây, nó sẽ hiện ra cái chỉ số sát thương là 911k. Đấy, sát thương là 911k. Và cái tỷ lệ bắn, thời gian bắn là 3,41 giây trên một phát bắn. Đó, tức là cứ mỗi 3,41 giây thì cái con trực thăng này sẽ bắn ra được một viên đạn, và tỷ lệ bắn trúng của nó là 91,68. Thì từ ba cái thông số cơ bản này chúng ta sẽ có được cái chỉ số về hỏa lực là trên 1 phút là 14,6 triệu trên 1 phút. Như vậy chúng ta có thể hiểu được rằng cái con số 14,6 triệu này nó là tổng lượng sát thương gây ra của cái đơn vị này tính trên 1 phút. Đó, tính trên 1 phút. Đó. Còn cái phần sát thương nó chính là sát thương của một viên đạn, đó là 911k. Một viên đạn này là một quả đạn bắn ra là 911k. Và cái máy bay này phải bắn đúng đủ 1 phút thì nó có khả năng gây ra được đến 14,6 triệu. Được chưa? Thế thì cái công thức tính toán, mình đã có một cái công thức tính toán ở trong các video trước rồi. Có lẽ là sẽ phải tính lại ở đây để cho anh em chúng ta cùng nhau hiểu rõ hơn là cái nào thì cái mà nó có lợi hơn. Được chưa? Rồi, thì mình đã có một cái file Excel ở đây để giới thiệu cho anh em chúng ta sẽ cùng nhau hiểu kỹ hơn về cái cách tính toán. Sau đó mình sẽ làm một cái bước so sánh xem là tăng về hỏa lực thì tốt hơn hay là tăng về sát thương thì tốt hơn. Ok. Rồi, đầu tiên chúng ta lấy một cái chỉ số ví dụ là cái phần sát thương của mình là 648.000 đi, chứ không phải như cái trong đơn vị kia. Đây là mình lấy ở ảnh của một bạn upload ở trong cái bài đăng của bạn Hồng Khanh Nguyễn. Với cái phần sát thương là 648.000, tốc độ bắn là 3,41 giây bắn một phát. Như vậy với 3,41 giây bắn được một viên đạn thì trong 1 phút cái con trực thăng đó sẽ bắn được hơn 17 viên đạn, 17,59. Đấy, với công thức là tính 60 chia cho cái con số là 3,41 giây này. Và tỷ lệ bắn trúng là 92,06%. Với cái tỷ lệ bắn trúng này thì chúng ta sẽ có lượng hỏa lực tính theo 1 phút. Đó. Lượng hỏa lực tính theo 1 phút bằng cái công thức là sát thương nhân với số phát bắn trong 1 phút và nhân với tỷ lệ bắn trúng, thì chúng ta sẽ ra được con số là 10,4 triệu. Đúng y xì so với cái bức ảnh mà cái bạn ở trong comment của bạn Hồng Khanh Nguyễn đã đưa ra. Đây chính là các thông số của trò chơi. Như vậy là bây giờ cái câu hỏi bạn đang đặt ra là sát thương tốt hơn hay hỏa lực tốt hơn. Rồi, mình đã có một cái bảng Excel để phân tích chi tiết cho anh em ở phần bên dưới này. Thì chúng ta sẽ có cái phần so sánh. Nếu như tất cả các chỉ số tăng cường về hỏa lực và sát thương đều tăng cường là 10%, thì theo nguyên tắc logic của trò chơi, cái phần sát thương của chúng ta sẽ được cộng dồn, còn hỏa lực thì không.
Cộng dồn có nghĩa rằng thế nào? Nó sẽ cộng dồn cái chỉ số gốc lên. Ví dụ nếu như tăng 10% thì cái lượng sát thương ban đầu là 648 nhân với 10% thì lúc này lượng sát thương gây ra là 712%. Và cái 712.000 này nó sẽ tăng được hỏa lực lên đến 11 triệu, 11,5 triệu. Còn đối với việc tăng 10% về hỏa lực đây này, cái chỉ số gốc đây, thì nó cũng sẽ tăng được là 11,5 triệu. Đó chính là tăng cường về hỏa lực. Đó. Rồi, thế thì nếu như sau này chúng ta lại có thêm những cái hiệu ứng có lợi khác liên quan đến tăng về sát thương, ví dụ 10% sát thương nữa, thì cái phần sát thương này nó lại tăng dựa trên chỉ số gốc là 712.800. Thì lúc này sát thương của viên đạn nó sẽ thành 784.080. Và lượng hỏa lực lúc đó sẽ là 12 triệu 700. Còn đối với phần hỏa lực, nếu như chúng ta tăng thêm 10% hỏa lực nữa thì cái 10% này nó sẽ cộng dồn so với 10% trước đó là thành 20%. Và 20% này nó sẽ nhân với chỉ số ban đầu là 10 triệu, 10,4 triệu là nó sẽ thành là 12 triệu 595. Như vậy cái mức chênh lệch giữa cái việc tăng 20% sát thương và 20% hỏa lực nó đã thấy có vấn đề, là sự chênh lệch lên đến 104.000, tương ứng với 1% cái chỉ số tăng được. Tương tự như vậy, nếu như chúng ta có một loạt các cái chỉ số búp về sát thương, tăng sát thương khác nhau, ví dụ lên đến 100% sát thương và cũng như vậy tăng được 100% về hỏa lực, thì con số nó sẽ ra làm sao? Với 100% sát thương thì chúng ta sẽ được cái tổng hỏa lực sau cùng khi được tăng nó sẽ thành 27 triệu 225.000. Còn đối với việc là chỉ tăng 100% hỏa lực thì chúng ta sẽ thấy là nó chỉ có tăng được đến 20 triệu 992.000. Như vậy cái mức chênh lệch giữa việc tăng sát thương và tăng hỏa lực nó lên đến hơn 6 triệu, tương ứng với 30%. Đó, thì dựa vào cái bảng thống kê này, bảng so sánh này thì chúng ta có thể hiểu ngay rằng là gì? Cái nào thì tốt hơn cái nào. Đó, như vậy là gì? Một cái lời khuyên cho tất cả những người chơi là dù có tăng 1% sát thương chúng ta cũng nên cố gắng là đạt được cái mức là lấy được cái phần trăm sát thương này. Đó là lý do tại sao các cái base skin, các ngoại trang của căn cứ nó chỉ cộng có 1 đến 2% sát thương thôi, nhưng cái lượng hỏa lực gây ra của đơn vị nó được cộng dồn rất là nhiều và cái số hỏa lực nó tăng lên rất là lớn, được chưa? Rồi, bây giờ có nhiều người đặt câu hỏi là cái phần hiệu ứng có lợi của sát thương nó thường tăng được rất ít, trong khi đó thì hiệu ứng có lợi của hỏa lực nó lại tăng một cái con số rất là nhiều. Thế thì mình lấy trung bình, được chưa? Điển hình nhất là chúng ta có thể xem ở trong phần sĩ quan. Rồi, những sĩ quan thường tăng về hỏa lực nó thường tăng là 20% trở lên. Đó, có những sĩ quan lên đến 30%, có những sĩ quan lên đến 40%. Đó. Còn có những sĩ quan nó tăng sát thương thì nó chỉ có là 15%, đến cùng lắm là có những sĩ quan tăng lên đến 20%, hoặc là thậm chí có những sĩ quan lên 32% nhưng mà lại tấn công cho công trình phòng thủ, được chưa? Như vậy là mình sẽ lấy một cái con số bình quân là nếu như chỉ tăng 15% sát thương, còn lại là các chỉ số là tăng 20% hỏa lực, được không? Tức là sát thương nó tăng thấp hơn còn hỏa lực nó tăng cao hơn, thì kết quả nó sẽ như thế nào? Rồi, đây mình cũng sẽ lại có cái bảng so sánh tiếp theo. Mình tính toán là nếu như chỉ tăng 15% sát thương, còn trong khi đó cái phần tăng hỏa lực nó là tăng 20% hỏa lực trở lên, tức là cứ mỗi lần cộng thêm một cái hiệu ứng có lợi. Đó. Thế thì ở đây chúng ta sẽ thấy rằng là gì? Trong trường hợp là 60% sát thương ban đầu tăng, nếu như chỉ tăng được 60% sát thương thì cái lượng chênh lệch nó thua so với việc là chúng ta tăng cường được 80% về hỏa lực, tức là tăng 4 lần. Ở đây chúng ta xét là có 4 cái hiệu ứng có lợi, mỗi cái hiệu ứng có lợi tăng 20% đó, cho hỏa lực, còn mỗi cái hiệu ứng có lợi sẽ chỉ tăng cho 15% sát thương. Thì chúng ta sẽ thấy được rằng là với 60% sát thương tăng được thì cái sát thương gốc ban đầu nó chỉ tăng được có 1 triệu 133.000 và hỏa lực sau khi tăng được sát thương là 18 triệu. Còn trong khi đó nếu như cùng với 4 cái hiệu ứng đó mà chúng ta chọn toàn là hiệu ứng tăng hỏa lực từ 20% trở lên thì chúng ta sẽ thấy được rằng là cái hỏa lực nó đã có sự chênh lệch hơn là 18 triệu 893.000, tức là chênh khoảng độ 3%. Tuy nhiên lên đến lượt thứ 5 chúng ta đã thấy bắt đầu cái cán cân dịch chuyển nó lại nghiêng về phía sát thương. Tức là gì? Càng tăng nhiều hiệu ứng có lợi về sát thương
thì cái con số này dù chúng ta tăng thấp hơn thì nó vẫn có sự chênh lệch rất đáng kể. Được chưa? Điển hình nhất ở đây chúng ta có thể nhìn vào bảng thống kê này. Đó, mình tăng lên đến 150% sát thương, còn hỏa lực thì được tăng lên thành 200% hỏa lực, thì chúng ta đã thấy cái sự chênh lệch của nó rất lớn. Với 150% sát thương chúng ta sẽ nhận được là 42 triệu 464 nghìn hỏa lực. Đó, sau khi được tăng. Còn với 200% hỏa lực thì chúng ta sẽ chỉ tăng được khoảng độ là 31 triệu 486 nghìn thôi. Như vậy là cái phần chênh lệch nó lại lên đến 35% rồi. Và như thế này, nếu như chúng ta càng tăng tiếp cái chỉ số 15% này lên, còn bên này cũng chỉ tăng 20% thôi, thì chúng ta sẽ thấy cái sự chênh lệch nó càng ngày nó càng lớn. Được chưa? Do đó là cái trong trò chơi thì chúng ta luôn luôn thấy là sát thương được tăng, hiệu ứng có lợi tăng sát thương ấy, nó được tăng cái con số nó thấp hơn so với tăng cường hỏa lực. Và chúng ta thấy được rằng là chúng ta có ít cái hiệu ứng có lợi về tăng sát thương hơn. Ok, trong khi đó là các hiệu ứng có lợi về hỏa lực thì nó lại được nhiều hơn. Đó. Rồi, điển hình nhất là chúng ta có thể kiểm tra ngay ở trong các pháo đài. Thì các pháo đài này nó chỉ tăng có khoảng độ cái chỉ số rất nhỏ thôi, đến 7% một cái pháo đài ở cấp độ 3. Đó là tăng kháng rồi là tăng sát thương là chỉ 7% thôi. Tuy nhiên nếu như chúng ta đã từng chiến đấu ở cấp độ 3 rồi, chúng ta thấy 7% này nó chênh lệch khá là lớn. Với việc một liên minh mà không có các cái công trình, các cái hiệu ứng có lợi từ công trình, thì cái việc chiến đấu nó sẽ khó khăn hơn so với những liên minh mà có được các hiệu ứng có lợi về công trình rất là nhiều. Đó, đây. Đó, đây, trông như thế này thôi nhưng mà các cái phần tăng chỉ số sát thương và hỏa lực này nó được cộng cho chúng ta rất là nhiều. Điển hình nhất là chúng ta cũng có thể áp dụng ngay ở trên cấp độ 4 với những liên minh mà chiếm được các pháo đài, các nhà lô cốt, họ thường đánh khỏe hơn so với những liên minh mà không chiếm được các công trình nào ở trên bản đồ. Đó là lý do vì sao mà cái hiệu ứng có lợi về tăng sát thương nó luôn luôn có giá trị thấp, nhưng mà nó lại luôn luôn có rất ít các cái hiệu ứng này. Đấy, đó là vì khi mà chúng ta tăng về sát thương thì nó được cộng dồn vào chỉ số gốc, còn đối với hỏa lực thì nó không. Cho nên là một cái lời khuyên cho các bạn là nếu như chúng ta đang có sự lựa chọn về việc là lấy 15% sát thương hay là 30% hỏa lực hay là 20% hỏa lực, thì mình vẫn khuyên là chúng ta nên lấy 15% sát thương nhiều hơn. Ok, rồi, có lẽ là hy vọng thông qua cái clip này đã giúp cho các bạn có thể hiểu cơ bản về thế nào là sát thương, thế nào là hỏa lực và cái nào thì có lợi hơn. Nếu không bạn không tin về video clip này thì bạn cũng có thể tự mình tính toán các con số, thì nó cũng sẽ ra được cái kết quả cuối cùng. Và mình nghĩ rằng kết quả cuối cùng đó nó cũng giống với cái cách mình đang tính toán ở đây. Rồi, còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại anh em ở trong các video clip lần sau. Nếu như có bất kỳ thắc mắc gì thì anh em có thể dồn vào diễn đàn Discord của mình hoặc là để lại phần comment ở trong video này. Mình sẽ cố gắng giải đáp cho anh em tất cả mọi thứ liên quan đến trò chơi Warpath. Ok, rồi, goodbye, see you again.